Còn cái tin mà kiểu mà dự đoán mà các thứ ấy là nó vào form hết rồi đúng không? Chúng ta biết thừa là nó sẽ tăng hay gì đó rồi. Để xem nào. Anh em vào forexfactory.com. Sideways thôi. Tăng thêm 0,75 không có gì ngoài dự đoán đúng không? Chờ bài phát biểu. Một giờ 30 để xem cái nhận định của Phép như thế nào về thị trường. Nhưng mà nó tăng như này thì anh em đều phải hiểu là nó tăng lên 1,75, tức là lãi suất của đô la bây giờ là 1,75 rồi, thì nó cũng là một cái liều thuốc tiêm, cũng là một cái dạng thắt chặt tiền tệ đấy đúng không? Thì nó sẽ gây ảnh hưởng đến trong trung hạn. Chúng ta phải chờ thêm khoảng vài tuần hay vài tháng nữa xem nền kinh tế và cái thị trường chứng khoán cái thứ nó như thế nào nữa. Như vậy thì đây cũng nó đúng sự dự đoán, thế nhưng mà nó là một động thái thắt chặt tiền tệ đúng không ạ? Nâng lãi suất. Anh em chờ bài phát biểu nhé, bài phát biểu của Powell. Đây này, phát biểu lúc 1 giờ 75 này, 1 giờ 30. Vàng chắc sấp mặt đúng không? Vàng vẫn sideways. Nhìn H1 này giảm mất bằng công ạ, chạm MA89 này rơi này. Đây anh em nhìn nhá, nó có diễn giải ở trong cái ấy này. Phép nâng này. Đúng không? Actual này, reverse này, forecast này, đúng không? Diễn giải này. Actual grid gen forecast is good of currency này, tức là gì ạ? Thực tế mà lớn hơn dự đoán thì tốt cho tiền tệ. Tốt tiền tệ tức là tốt cho đồng đô la, thì đồng nghĩa việc vàng cái thứ sẽ rơi thôi. Đúng chưa? Đấy. Nó diễn giải này. Anh em vào Factory. Bit rơi này. Vàng rơi này. Vàng thì vừa chạm H1 trên khung EMA của kỹ thuật của 89 này, vùng giá trị này. Đấy, sell 19 cắt lỗ khoảng ba mấy thì quá xa. Một cái kèo mà cắt lỗ đến mười mấy giá thế này thì xa quá thì không chơi đúng không ạ? Thông thường thì tin ra anh em cứ phải chờ khoảng sau 15 đến 20 phút thì hãng giao dịch, thì cái đấy đúng cách xu hướng thì nó sẽ rõ hơn nhá. Đừng có đánh trong tin, nó đánh như kiểu cờ bạc thì đừng có chơi cái đấy. Nhật Bản và Nhật Bản thì vẫn tiếp tục in tiền, và Trung Quốc thì tiếp tục in ra tung ra gói 5.000 tỷ. 5.000 tỷ thì không biết là sẽ như nào. Nói chung là một ông thì cứ nâng lãi suất của một ông thì ông cứ bơm thôi. Chúng nó bây giờ nó trái khuấy nhau lắm, nó chả sợ ai nữa. Ngày xưa Mỹ mà nâng thì tất cả đều nâng, Mỹ mà bơm tất cả đều bơm. Bây giờ Mỹ bơm thì thằng Trung Quốc nó bơm, mà Mỹ thắt chặt tiền tệ nó vẫn bơm. Bây giờ các hình thái kinh tế cũng như là các địa chính trị bây giờ nó không ngán nhau nữa, loạn sinh ngậu ấy.
Thằng TikTok này like thì nó sẽ đọc được tin nhắn nhanh. Ô, mấy cái hoa hồng, mấy cái này thì được cái gì nhỉ anh em? Ông tặng cho tôi thì tôi được cái gì đây? Ở rất tận mạn. Anh em muốn vào rất tận mạn thì có thể vào cái nick TikTok này và có cái phần link này, vào bấm vào đây. Vàng đứng im, chạy còn thua phiên Mỹ. Bit thì giảm anh em ơi, vàng rồi. Mẹ, không qua được cái MA34 và 89 không M15 mà. Đây. Nó vẫn là một cái gì đấy đúng không ạ? Rất tâm linh đúng không? MA34 và 89 rồi 23 đừng có rớt. Donate thì donate mạnh lên. Cái gì tiền thì donate mạnh lên. 1.000 bông được có 1,5 triệu. Ôi rồi thế thôi phải chây rồi. Xuống 13.000 đô nhá. Tôi vào luôn, tôi làm luôn đến 10 bit cho các ông xem luôn. Ông này là ai nhỉ? Like cái này. Giờ này làm có 1.000 người xem. Rất nhiều idol TikTok đang thắc mắc không biết sao ông này là ai mà live đêm mà vẫn có 1.500 người xem. Đi PK được cho anh em. Giờ đi PK chắc thắng ấy nhỉ. Lâu lâu có một ông tộc khác là lạc sang ấy. Thôi mình chủ yếu mình có một cái phương tiện đúng không ạ? TikTok hay là Facebook hay là YouTube nó là những cái phương tiện để chúng ta truyền tải thông tin đến nhau thôi. Chứ thật cái ông đi PK kiếm tiền thì tôi ngồi tôi chơi, tôi tạo token tôi xả cho nhanh. Đây này anh em này, có một cái vùng này chúng ta cần phải chú ý đây. Đấy. Cửa ải Phú Thọ và Thái Nguyên anh em ạ. Phú Thọ và Thái Nguyên đang chống đỡ lại. Mốc 20.000 và mốc 19 thì cực kỳ quan trọng đấy nhé. Đừng thằng nào mà kích hoạt mẹ sao stop nó chết toi ngay. Tôi sẽ phân tích cho anh em biết là tại sao mà Bit có khả năng về được 13.000, 14.000 nhá. Có khả năng thôi, vì phân tích thì chúng ta hiểu là phân tích nó chỉ là dự đoán. Nó không phải là vấn đề chắc chắn. Còn cái vấn đề chúng ta nhận định thì khác, chúng ta quyết định thì khác nhá. Thứ nhất là chúng ta vẽ một cái Fibonacci mở rộng đúng không? Đây, Fibonacci thì dạy anh em hết rồi. Đây chúng ta kéo từ đây xuống đến đây.
và đến đây. Đó. Thì chúng ta nhìn thấy là nó đã phá vỡ vùng 0,618, 1,8 là chính cái khu vực này. Đúng chưa? Sau đó thì nó chạm, chúng ta cần phải, mặc dù cái mốc ở vùng 20.000 đến 19.000 nó không phải là ngưỡng Fibonacci. Tuy nhiên là nó là một cái vùng, cái đỉnh của năm 2017, tháng 11 2017. Đúng không ạ? Thì chúng ta cần phải lưu tâm nó là mốc đáng nhớ. Thì nó vẫn là một cái, lúc đầu nó là cái cản. Thì sau này đây này, lúc đầu nó là cái cản. Đúng chưa? Thì sau khi các bạn tưởng tượng đây là một cái trần nhà ấy. Thì sau khi vượt qua cái trần nhà này thì cái trần nhà này nó biến thành là cái sàn nhà. Lên đây rồi thì lên là sàn nhà, đúng không ạ? Thì đây là vùng hỗ trợ. Thì đây chúng ta đánh dấu là một điểm là sau khi mà lủng vùng 19.000 đây này, các bạn thấy này, 19.000, 26.000, 25.000 này thì nó xuống 20.000 thì chúng ta nhận định. Đó là lý do tôi nhận định về 20.000. Còn nếu như mà lủng tiếp cái vùng 18 đến 9.000 này ấy, thì nó sẽ về đây, về đúng Fibonacci số 1, đúng không ạ? Đây, vùng 1. Thì nó cũng trùng khớp với vùng bạn nào, cũng là một vùng kháng cự. Nó khoảng từ 13 đến 12 đến, đây là 12.600. Thì chúng ta cứ làm cho khoảng 13 14.000 cái khu vực này. Đấy. Và để lủng đây chúng ta cùng về đây thì nó phải có hồi chứ, đúng không ạ? Nó làm sao mà, còn nếu nó rơi kiểu Luna luôn thì thôi chịu. Đúng không ạ? Đấy thì chúng ta mốc tiếp theo đây, còn chúng ta không thể kết luận được về là 1.618 được, là về âm mà, âm 9.000 mấy à, đúng không ạ? Rất là khó. Còn tệ hại hơn nữa thì chúng ta lại kẻ một cái trend line để tôi nhìn nối từ 12.000 đến 13.000 đây. Đấy, về đến 13.000 mà tệ hại trong thị trường tài chính thì cái gì xảy ra, đúng không? Thì nó có thể về bao nhiêu ạ? Về khoảng đến vùng 1-2.000 này. Đấy, và test cái trend này. Đó. Chúng ta cứ view một cách công tâm như vậy thôi. Đấy thì là lý do mà vùng 20.000 chúng ta phải quan sát. Tầm này chúng ta phải ngoặt sức xem ở đâu. Thế còn chúng ta chỉ nhận định thôi nhé, còn không gì chắc chắn cả. Phân tích mà đúng thì chúng ta giàu hết rồi, đúng không? Đó, ok đấy. Giải thích cho anh em như vậy. Tuấn Bùi ạ, khi mà nó về được 1 đến 2.000 đô thì nó hoàn toàn về lại được 200 đô luôn nhé. Nói chung là hiện tại thì anh em thấy là cái lực bắt đáy nó yếu lắm, đúng không? Nó rơi về 20-21.000 mà chả thấy lực bắt đáy đâu cả. Ờ, 14 phút 15 nữa là biên bản phép phát biểu này. Bây giờ TikTok mà có cái quay màn hình là đẹp nhất, đúng không? Dạo này em thế nào, còn thức khuya không? Mẹ đang thức lồi mồm đây, canh giá đây. Thôi các ông này, các ông tha cho anh em P network đi anh em ơi.
Quên, chúng ta phải xem một cái chỉ số, đó là chỉ số S&P 500. Đây anh em nhỉ, S&P 500 vừa có quả quét cũng kinh này. 500 công ty lớn nhất thế giới, úi số 3.800 đến 3.700. Nói chung là cái việc nâng lãi suất này thì không có lợi gì cho các chỉ số chứng khoán CFD cả. Vàng lên 23, Bitcoin tăng một chút. Chờ tin thôi, chờ bài phát biểu. Một giờ 30 nhá, còn khoảng 13 phút nữa. Loa này loa của MacBook luôn mà. Kịch bản xấu cho cái bài phát biểu là Fed nói rằng chúng tôi nâng thử lên 0,75 và chúng tôi xem xét là nếu như trong vòng cái việc làm cũng như là tỷ lệ lạm phát, chỉ số CPI vẫn còn xấu thì chúng tôi tiếp tục nâng thêm 1% nữa. Thì các bạn biết là nó ối rồi ôi đúng không? Kiểu thế. Tức là nó sẽ thòng thêm một phát cái đợt sau nữa. Nó bảo tao tăng đấy, nhưng mà tao sẽ chờ xem là các chỉ số như thế nào. Nhưng mà các bạn biết rồi, Nga đang đánh nhau với Ukraine thì làm gì có chuyện mà có thể lạm phát để xuống được đúng không? Các ông cấm vận nhau như thế, chả làm ăn với nhau nữa thì các cung ứng hàng hóa này bị đứt gãy. Giá dầu thì tăng cao đúng không? Làm cho chi phí sản xuất tăng lên, giá cả phải tăng đúng không? Xong rồi chỉ số CPI lần sau 2.0 chẳng hạn thì là lại tiếp tục làm một cuộc họp nữa đẩy lên khoảng 2.5. Lãi suất thì thôi ối rồi ôi luôn. Là các ông biết là chúng ta đi bụi đấy. Anh em sport là hold to die luôn đấy. Nó sẽ phụ thuộc vào thị trường. Mở chạc BTC đi. Cái quan trọng nhất ở trong một cái tin tức ví dụ như là mạnh nhất thì vẫn là tin lãi suất của các ngân hàng trung ương là tin mạnh nhất, nó tác động đến đường giá, biến động mạnh nhất theo kinh nghiệm của tôi. Thứ hai đó là bản tin non farm, là bản tin việc làm. Đó, anh em cứ nhớ. Thứ ba là GDP. GDP cực kỳ quan trọng. GDP thì có nhiều, GDP quý và GDP tháng. Tổng sản phẩm quốc nội đấy. Mẹ livestream nãy giờ có ai donate gì đâu, toàn đến tặng hoa hồng cái gì cho thấy du thuyền tiếp đâu anh em. Mẹ dân tài chính các ông nghèo hơn cả bọn trẻ trâu các ông ạ. Tôi thấy bọn nó livestream, bọn nó trên TikTok, bọn nó toàn trẻ trâu, bọn nó donate nhiều, nhưng mà các ông dân tài chính toàn dân nói chuyện nghìn tỷ này nọ, vốn hóa 2.000 tỷ, thị trường forex 5.000 tỷ, thị trường mẹ chứng khoán Mỹ là 10.000 tỷ. Mẹ donate chắc thấy donate gì. Mẹ thua hết cả bọn mẹ sinh viên, thua chết hỏng rồi. Các ông toàn đi donate cho CZ thôi. Mẹ sợ nhất là bây giờ tin ra này không chạy, ngày mai mẹ CZ nó ngủ dậy nó đẩn cho một cây xuống thì nó ối rồi ôi luôn. Bật TikTok bán xốp khô gà. Đấy, mẹ nói mãi mà được ông tặng một bông hồng, rút bông hồng này bạn chỉ ra bao tiền mà không biết là rút tiền kiểu gì luôn. Bao nhiêu tiền mới được rút nhỉ?
Rồi mẹ cho cậu nghe nhạc miễn phí luôn. Fed bảo mục tiêu cuối năm là 3/4, hiện tại 7,5 rồi còn tăng nữa. Đỉnh điểm của tôi nhớ 2017 là hình như Fed tăng đến 7% luôn đấy. Lúc đấy là lãi suất ngân hàng mình lên hai con số luôn đấy, mười mấy % đấy. Ông nào chơi quả donate to thế nào? Đắt nhất là cái gì nhỉ? Đắt nhất là Bitexco anh em ạ. Tên lửa hành tinh. Làm quả Bitexco cũng được đấy. Bitexco là 14.999. Lần đầu tiên like TikTok khai phết, bởi vì anh em chat là mình nhận được đấy luôn, còn Facebook toàn bị trễ đấy. 8 phút nữa nha, 8 phút nữa phát biểu nha. Ý, trong 28 năm. Nào hộp châu báu gì đấy. Xa siêu ếch. Anh em mà muốn tìm tài liệu học của nước ngoài thì các bạn, hoặc là tìm cái hệ thống giao dịch ấy, chúng ta có thể vào đây này, vào forum của Forex Factory này. Anh em vào cái phần trading system này cũng rất là nhiều cái hệ thống hay của bọn nước ngoài chia sẻ. Nhưng mà nói chung là nó cũng chỉ là xác suất lớn một thôi mà, đúng theo từng thời kỳ thôi, cũng chẳng có gì đây. Chơi theo kiểu pricing các thứ này, MA các thứ này, rất là nhiều. Cái trang này rất là hay. Bọn chơi đến nước ngoài nó chia sẻ kiến thức nó rất là mở, không phải như ông Việt Nam mình chia sẻ xong đi copy xong thì làm đủ trò. Nhạc Thiện Hí mà. Đây, linh nhạc này. Trên xe thì nó là dạng reaction nó hay mà. Nói chung là nó cũng không thể vượt qua được cái xác suất đâu. Lên gõ Thiện Hí Festival Phụng Tiên đấy, đẹp chill. FOMC nó có cái trang của nó đấy, có trang của Fed luôn đấy, trang của Fed luôn, để xem nào. Đây này, Fed nó có trang của Fed luôn này. Đây, gửi trong group nhá. Đây, trang này trang của đấy luôn đấy, của Fed luôn đấy.
4 phút nữa để xem nó ra biên bản tiếp theo là gì. Ô, vàng lên. Ui đỏ thế, chưa bao giờ thị trường đỏ như này. Đến USDT cũng đỏ anh em ạ. Không biết là cái TikTok này nó report cái bánh nick không nhỉ? Các ông ạ, bây giờ là 1:30 đây, các ông chưa đi ngủ à? Chờ đợi các bài phát biểu đi ngủ nhá. Xem phát biểu nó có phản ứng gì không nhá, không thì đi ngủ. Một rưỡi rồi, các ông vẫn còn trên này, các ông xem live thì hỏng rồi. Đúng rồi, toàn dân tài chính, tài khoản toàn mấy nghìn bit cổ. Nó đang đếm cái gì đâu. Bình tĩnh, nó phải phát biểu, nó phát biểu là nó chất vấn báo chí đấy, nó hỏi báo chí hỏi thì người ta bắt đầu cách chơi đi, nó chơi đâu họ mới định hướng được cái kinh tế vĩ mô tương lai bắt đầu giao dịch. Đây đang chất vấn này anh em này. The economy in the country has been through a lot over the past 2.5 years and improved resilience. It is essential that we bring inflation down if we are to have a sustained period of strong labor market conditions that benefit all.
From the standpoint of our congressional mandate to promote maximum employment and price Đấy, ông nào nghe được nghe nhá. the current picture is plain to see. The labor market is extremely tight, and inflation is much too high. Against this backdrop, today the Federal Open Market Committee raised its policy interest rate by 0.75 of a percentage point Còn dịch đâu, giá vào này tất cả and rồi. anticipates that ongoing increases in that rate will be appropriate. In addition, we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet. I'll have more to say about today's monetary policy actions after briefly reviewing economic developments. Overall economic activity edged down in the first quarter as unusually sharp swings in inventories and net exports more than offset continued strong underlying demand. Recent indicators Anh em chỉ cần nhớ suggest cái that percent thôi, GDP growth nhớ has con picked số up vào this percent là quarter, được rồi. Percent là phần trăm with đấy. consumption spending remaining strong. In contrast, growth in business fixed investment appears to be slowing, and activity in the housing sector looks to be softening, in part reflecting higher mortgage rates. The tightening in financial conditions that we've seen in recent months should continue to temper growth and help bring demand into better balance with supply. As shown in our summary of economic projections, Anh em FOMC participants have marked down their hoa hồng với projections tặng for du thuyền economic cho Fed activity, đi. with the median projection Đây, for GDP này anh em này. GDP growth running below 2% through Trên real 2024. The labor market has remained extremely tight, with the unemployment rate near a 50-year low, job vacancies at historical highs, and wage growth elevated. Over the past 3 months, employment rose by an average of 408,000 jobs per month, down from the average pace seen earlier in the year, but still robust. Improvements in labor market conditions have been widespread, including for workers at the lower end of the wage distribution, as well as for Tôi African phát biểu có gì Americans and giảm mẹ đây này, Hispanics. biết là thấy mẹ đéo tốt rồi. Labor demand is very strong, while labor supply remains Popular on Alibaba.com and Home and Garden. Chăm sóc người bệnh không đơn thuần chỉ là chữa bệnh. balance, easing the upward pressure Còn là nỗ lực thấu hiểu. or levels that are noticeably above the March projections. Inflation remains well above our longer run goal of 2%. Over the 12 months ending in April, total PCE prices rose 6.3%, excluding the volatile food and energy categories. Core prices rose 4.9%. In May, the 12-month change in the Consumer Price Index came in above expectations at 8.6%, and the change in the core CPI was 6%. Aggregate demand is strong. Supply constraints have been larger and long-lasting than anticipated, and price pressures have spread to a broad range of goods and services. The surge in prices of crude oil and other commodities that resulted from Russia's invasion of Ukraine is boosting prices for gasoline and food and is creating additional upward pressure on inflation. And COVID-related lockdowns in China are likely to exacerbate supply chain disruptions. FOMC participants have revised up their projections for inflation this year, particularly for total PCE inflation, given developments in food and energy prices. The median projection for inflation this year, particularly for total PCE inflation, given developments in food and energy prices. The median projection is 5.2% this year and falls to 2.6% next year and 2.2% in Việt đang ở 2024. 6% này. Participants continue to see risks to inflation as weighted to the upside. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship, especially on those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. Thì vai là dạng chi phí. We are highly attentive to the risks high inflation poses to both sides of our mandate, and we're strongly committed to returning inflation to our 2% objective. Against the backdrop of the rapidly evolving economic environment, our policy has been adapting, and it will continue to do so. At today's meeting, the committee raised the target range for the federal funds rate by 0.75 of a percentage point, resulting in a 1.5 percentage point increase in the target range so far this year. The committee reiterated that it anticipates that ongoing increases in the target range will be appropriate.
And we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet, which plays an important role in firming the stance of monetary policy. Coming out of our last meeting in May, there was a broad sense on the committee that a half percentage point increase in the target range should be considered at this meeting if economic and financial conditions evolved in line with expectations. We also stated that we were highly attentive to inflation risks and that we would be nimble in responding to incoming data and the evolving outlook. Since then, inflation has again surprised to the upside. Some indicators of inflation expectations have risen, and projections for inflation this year have been revised up notably. In response to these developments, the committee decided that a larger increase in the target range was warranted at today's meeting. This continues our approach of expeditiously moving our policy rate up to more normal levels, and it will help ensure that longer-term inflation expectations remain well anchored at 2%. As shown in the SEP, the median projection for the appropriate level of the federal funds rate is 3.4% at the end of this year, a percentage point and a half higher than projected in March, and 0.9 percentage point above the median estimate of its longer run value. The median projection rises further to 3.8% at the end of next year and declines to 3.4% in 2024, still above the median longer run value. Of course, these projections do not represent a committee plan or decision, and no one knows with any certainty where the economy will be a year or more from now. Over coming months, we will be looking for compelling evidence that inflation is moving down, consistent with inflation returning to 2%. We anticipate that ongoing rate increases will be appropriate. The pace of those changes will continue to depend on the incoming data and the evolving outlook for the economy. Clearly, today's 75 basis point increase is an unusually large one, and I do not expect moves of this size to be common. From the perspective of today, either a 50 basis point or a 75 basis point increase seems most likely at our next meeting. We will, however, make our decisions meeting by meeting, and will continue to communicate our thinking as clearly as we can. Our overarching focus is using our tools to bring inflation back down to our 2% goal and to keep longer-term inflation expectations well anchored. Making appropriate monetary policy in this uncertain environment requires a recognition that the economy often evolves in unexpected ways. Inflation has obviously surprised to the upside over the past year, and further surprises could be in store. We therefore will need to be nimble in responding to incoming data and the evolving outlook. And we will strive to avoid adding uncertainty to what is already an extraordinarily challenging and uncertain time. We are highly attentive to inflation risks and determined to take the measures necessary to restore price stability. The American economy is very strong and well positioned to handle tighter monetary policy. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you, and I look forward to your questions. Thank you. Howard Schneider with Reuters. Two related questions. Chair Powell, did you feel you boxed yourself in with the language you used at the last press conference on 50 basis point hikes in June and July? And would you please give us as detailed a sense as you can of what role you played in reshaping market expectations so quickly on Monday? So, as you know, we always aim to provide as much clarity as we can about our policy intentions, subject to the inherent uncertainty in the economic outlook, because we think monetary policy is more effective when market participants understand how policy will evolve, when they understand our objective function, our reaction function. And in the current highly unusual circumstances with inflation well above our goal, we think it's helpful to provide even more clarity than usual, again, subject to uncertainty in the outlook. So, and I think over the course of this year, financial markets have responded and have generally shown that they understand the path we're laying out. Of course, it remains data dependent, and so that's what we generally think about guidance, and that's why we offer it.
And of course, when I offered that guidance at the last meeting, I did say that it was subject to the economy performing about in line with expectations. I also said that if the economy performed, if data came in worse than expected, then we would consider moving even more aggressively. So we got the CPI data and also some data on inflation expectations late last week. And we thought for a while, well, this is the appropriate thing to do. So then the question is, what do you do? And do you wait 6 weeks to do it at the next meeting? And I think the answer is that's not where we are with this. So we decided we needed to go ahead. And so we did. And that's really how we made the decision. Gina? Thanks for taking our questions. Gina Smilek with the New York Times. I guess I wonder if you could describe for us a little bit how you're deciding how aggressive you need to be. So obviously 75 today, what did 75 achieve that 50 wouldn't have, and why not just go for a full percentage point at some point? Sure. So if you take a step back, what we're looking for is compelling evidence that inflationary pressures are abating and that inflation is moving back down. And we'd like to see that in the form of a series of declining monthly inflation readings. That's what we're looking for. And by this point, we had actually been expecting to see clear signs of at least inflation flattening out and ideally beginning to decline. We've said that we'd be data dependent, focused on incoming data, highly attentive to inflation risks, the things that I mentioned to Howard moments ago. So contrary to expectations, inflation again surprised to the upside. Some indicators of inflation expectations have risen, and projections of this year have moved up notably. So we thought that strong action was warranted at this meeting, and today we delivered that in the form of a 75 basis point rate hike, as I mentioned. So what was the point of it really is this. We've been moving rates up expeditiously to more normal levels. And over the course of the 7 months since we pivoted and began moving in this direction, we've seen financial conditions tighten, and appropriately so. But the federal funds rate, even after this move, is at 1.6%. So again, the committee is moving rates up expeditiously to more normal levels. And we came to the view nói chung là bit vẫn bị we'd like to do a little more front-end loading on that. So I think that the SEP gives you the levels that people think are appropriate. Đây rồi, phá cản rồi anh em ơi, chờ phá cản nhá, chờ phá cản nhá. About the speed with which you would get there. So as I mentioned, we bình tĩnh chờ phá cản, đừng vội, đừng làm gì vội. I said the next meeting could well be about a decision between 50 and 75. That would put us at the end of the July meeting, in that range in that more normal range, and that's a desirable. Tính cả chân nến anh em, tính cái phần chân nến đi, chân nến có phần thanh khoản thấp, tính cả chân nến luôn. The speed with which you would proceed going forward. Lên. Just talking about the CP for a second. What it really says is that committee participants widely would like to see policy at a modestly restrictive level at the end of this year, and that's 6 months from now. And so much data and so much can happen. So remember how highly uncertain this is. But so that is generally a range of 3 to 3.5%. That's where people are, and that's what they want to see, knowing what they know now and understanding that we need to show resolve, but also be flexible to incoming data as we see it. If things are better, we don't need to do that much. And if they're not, then we either do that much or possibly even more. But in any case, it will be very data dependent. Then you're looking at vàng tăng mạnh nha, biết tăng mạnh anh em ơi, ngon rồi. Không biết nó phát biểu cái gì ngoài in a range of maybe 3.5 to 4%, and that's generally what people see as the appropriate path for getting inflation under control and starting back down and then getting back down to 2%. So 75 basis points seemed like the right thing to do at this meeting, and that's what we did. Steve Leisman, CNBC. Thank you for taking my question, Mr. Chairman. You have not used the phrase in a long time, monetary policy is in a good place, which is a phrase that you used to use often. Now that the committee is projecting 4% or 3.8% next year in terms of the funds rate, which is similar to where the market is now, the futures market of 4% funds rate next year. Do you think that's a level that is going to be sufficiently high enough to deal with and bring down the inflation problem? And just as a follow-up, could you
break that apart for me? How much of that is restrictive, and how much of that is a normal positive rate that ought to be embedded or not, in your opinion, in the funds rate? Thank you. Sure. So the question really is, Mẹ ui rồi 22 cái năm giật xuống luôn kìa. we need to go, and this is, the estimates on the committee are in that range of 3.5% to 4%. And how do you think about that? Well, you can think about the longer run neutral rate. You can compare it to that, and we think that's in the mid twos. You can look, frankly, at broader financial conditions. You can look at, asset prices. You can look at the effect you're having on the economy, rates, asset prices, credit spreads. All of those things go into that. You can also look at the yield curve and ask, all along the yield curve, where is the policy rate? So for much of the yield curve now, real rates are positive. That's not true at the short end. At the short end of the yield curve, in the early years, you don't have real negative rates still. So that really is one data point. It's one part of financial conditions. So I think I have to look at it this way. We move the policy rate. That affects financial conditions. MA các and kiểu that là điều. affects the economy. We have, of course, rigorous ways to think about it, but ultimately it comes down to, do we think financial conditions are in a place where they're having the desired effect on the economy? And that desired effect is, we'd like to see, demand moderating. Demand is very hot still in the economy. We'd like to see the labor market getting better in balance between supply and demand. And that can happen both from supply and demand. Right now, demand is substantially higher than available supply. Vừa tăng lên 22K4, kéo vắt về 2K6 cộng luận dã man luôn. There are many things we can't affect, and those would be, things, the commodity price issues that we're having around the world due to the war in Ukraine and the fallout from that, and also just all of the supply side things that are still, pushing upward on inflation. So that's really how I would think about it. But does 3.8%, 4% get it done? Does it get the job done and bring them back to inflation? I think it's certainly in the range of plausible numbers. I think we'll know when we get there, really. I mean, honestly, that would be, you would have positive real rates, I think, and inflation coming down by then. I think you'd have positive real rates across the curve. I think that the neutral rate is pretty low these days. So I would think it would, but you know what? We're gonna find that out empirically. We're not going to be completely model driven about this. We're going to be looking at this, keeping our eyes open and reacting to incoming data, both on financial conditions and on what's happening in the economy. Thanks. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, you've said that you like your policy to work through expectations, and now obviously this decision was something quite different from how you and almost all of your colleagues had set those expectations during the intermeeting period. And I know you just said that what changed was really the inflation data, the inflation expectations data, but I'm wondering, on the inflation expectations data, was there something you saw that was unsettling enough to risk eroding the credibility of your verbal guidance by doing something so different from what you had socialized before? So if you look at we look at a broad range of inflation expectations. So you've got the public, you've got surveys of the public and of experts, and you've also got market-based. And I think if you look across that broad range of data, what you see is that expectations are still in the place, very much in the place, where short-term inflation is going to be high, but comes down sharply over the next couple of years. That's really where inflation expectations are. And also, as you get away from this episode, they get back down close to 2%. And so this is really very important to us that remain the case. And I think if you look for most measures, most of the time, that's what you see. If we even see a couple of indicators that bring that into question, we take that very seriously. We do not take this for granted. We take it very seriously. So the preliminary Michigan Vậy nó là cái lãi suất trung lập về khả năng dài hạn nó rơi khoảng từ 2-3%. It was quite eye-catching, and we noticed that. Và muốn thấy cái sự cân bằng tốt ở trên thị trường lao động. Index of common inflation expectations at the board has moved up after being pretty flat for a long time. So we're watching. Và có khoảng 61% khả năng là lãi suất được tăng thêm 0,75 nữa vào tháng 7. Deciding to move ahead with 75 basis points today was what we saw in inflation expectations. We're absolutely determined to keep them
anchored at 2%. That was one of the reasons. The other was just the CPI. Tăng lãi suất nhanh chóng sẽ đưa chúng ta đến một phạm vi bình thường. Like that again, another tick up in inflation expectations, would that put a 75 or even 100 basis point increase in play at your next meeting? You know, I'll just say we're going to react to the incoming data. And, ông ấy rất là quan tâm đến cái chỉ số lạm phát nha anh em nhé. Chú ý. I wouldn't want to put a number on what that might be. The main thing is to get rates up, and then pretty soon we'll be in an area where we're I think as you get closer to the end of the year, you're in a range where you've got restrictive policy, which is appropriate. 40-year highs in inflation. We think that policy is going to need to be restrictive, and we don't know how restrictive. Nhà báo chuyên gia toàn là ấy mà, toàn là tay trong của bọn phú quân. Ôi giời, giơ tay đã mầm luôn. Hi, Chair Powell. Neil Irwin from Axios. Thanks for taking our questions. The late-breaking kind of decision to go to 75 basis points, do you worry that will make policy guidance a less effective tool in the future? And should we think of that as a kind of symmetrical reaction function if we start to get soft readings on inflation, or if the labor market starts to roll over? To take your second question first, yes. I mean, I think we're resolved to take this on, but we're going to be flexible in the implementation of it. Sorry, and your question was guidance. So again, the overall exercise is that we try to provide as much clarity about our policy intentions as we can, because we think that makes monetary policy work better. It's always a trade-off, because you have to live with that guidance, and so you do it, and it helps a lot of the time. I frankly think this year has been a demonstration of how well it can work. With us having really just done very little in the way of raising interest rates, financial conditions have tightened quite significantly through the expectations channel, as we've made it clear what our plans are. So I think that's been a very healthy thing to be happening. So, and I would hope that our it's always going to be any guidance that we give is always going to be subject to things working out as we expect. And in this particular situation, you know, we're looking for something specific, and that is progress on inflation. We want to see progress. We want to see inflation can't go down until it flattens out, and that's what we're looking to see. And if we don't see that, then that's the kind of thing that will cause, even if we don't see progress for a longer period, that could cause us to react. But we will soon enough. We will be seeing some progress at some point, and we'll react appropriately to that too. But I would like to think, though, that our guidance is still credible, but it's always going to be conditional on what happens. This is an unusual situation to get, some data late in during blackout, very close to our meeting. Very unusual to one that would actually change the outcome. So. I've only seen, in my 10 years plus here at the Fed, I've only seen something like that, even close to that, one or two times. So I don't think it's something that'll come up a great deal. Thank you so much for taking our questions. Colby Smith with the Financial Times. On the clear and convincing threshold for the inflation trajectory, what is the level of realized inflation that meets that criteria? And how is the committee thinking about the potential trade-off of much higher unemployment than even what's forecasted in the SEP if inflation is not moderating, at this acceptable pace? Thấy gì không ạ, anh em? Thấy gì không anh em? Thấy gì chưa? What's the potential trade-off with higher unemployment than even what's forecasted in the SEP if inflation is not moderating at an acceptable pace? Right. So what we want to see is a series of declining monthly readings for inflation, and we like to see inflation headed down. So, but and right now our policy rate is well below neutral, right? So, soon enough we'll have our policy rate. Let's assume the world works about like the SEP says. The policy rate will be up where we think it should be, and then the question would be, do you slow down? Does it make that you'll be making these judgments about, is it appropriate now to slow down from 50 to 25, let's say, or speed up? So that's the kind of thinking we'll be doing, and we're looking, ultimately, we're not going to declare victory until we see a
a series of these, really see convincing evidence, compelling evidence that inflation is coming down. And that's what I mean by, that's what it would take for us to say, okay, we think this job is done. Because we saw, frankly, we saw last year, inflation came down over the course of the summer and then turned right around and went back up. Mẹ bít lại giảm dưới EMA34 các ông ạ. Mẹ lại đồng giá trị tiêu cực. Không vượt nổi EMA34H1 thì đánh đấm gì. Yếu lắm. Are you more concerned now that to bring down inflation it's going to require more than just some pain at this point? So again, I think that I do think that their objective, and this is what Khi ông nào bảo tôi đánh demo nhỉ? objective really is. Demo các ông ạ. Đánh demo mà tiền đâu mà đánh thật. Tôi làm gì có tiền, mỗi tình cảm thôi. I think that what's becoming more clear is that giờ này còn đánh demo. Many factors that we don't thời gian control are going to play a very significant role in deciding whether that's possible or not. And there I'm thinking, of course, of commodity prices, the war in Ukraine, supply chain, things like that, where we really can't. The monetary policy stance doesn't affect those things. Đi ngủ anh em ạ. But having said that, Đi ngủ. There's a path. There's a path for us to get there. Chờ khoảng It's not getting easier. anh em chờ khoảng đến 2:30 xem thị trường nó phản ứng sau khi cuộc họp kết thúc ấy, nó phản ứng kiểu gì. Quan trọng nhất là cái sau cuộc họp này là bắt đầu các nhà đầu tư nó bình tâm lại. So you have two job vacancies essentially for every person actively seeking a job, and that has led to a real imbalance in wage negotiating. You could get to a place where that ratio was at a more normal level, and you would expect to see those wage pressures. Bye anh em nhé, bye bye. Tắt like.